Truyện tranh liên hoàn họa. Tây Du Ký. Tập 2. Tôn Ngộ không mượn thiết bản ở Long Cung. Cảm ơn các bạn đã nghe truyện ở kênh Truyện Tranh Xưa. Các bạn nhớ like và nhấn chuông để theo dõi và ủng hộ kênh nhé. Tôn Ngộ không dùng phép thủy độn, niệm chú, chui vào làn sóng, rẽ nước thành đường, xuống đáy Đông Hải, thẳng đến Long Cung để tìm binh khí. Đang đi, Ngộ không bỗng thấy một tên quỷ dạ xoa đi tuần. Tên này giữ lại hỏi, ngài là vị thần thánh nào mà rẽ nước xuống đây? Xin hãy báo danh. Ngộ không nói, ta là Tôn Ngộ không, vị thánh trời sinh ra ở núi Hoa Quả, là láng giềng của Long Vương nhà ngươi. Dạ xoa nghe vậy vội vàng trở về Long Cung để báo với Đông Hải Long Vương là Ngao Quảng. Long Vương nghe tin Ngộ không đến vội vàng dẫn Long Tử Long Tôn, binh tôn tướng cua ra ngoài cung nghênh tiếp. Ngộ không theo Long Vương vào Long Cung, trà nước hồi lâu. Ngao Quảng hỏi, chẳng hay thượng tiên tầm sư học đạo lúc nào, đến đây có việc gì? Ngộ không nói, ta đi tu từ thuở nhỏ, đã học được phép trường sanh. Nay ta luyện tập binh sĩ, bảo toàn sơn động, ngặt vũ khí không xứng tay. Nghe nói quý cung nhiều bửu bối, nên đến xin một món cầm tay. Long Vương nghe vậy, không nỡ chối từ, lập tức sai quân đô ti cá rô mang ra thanh đại đao chân lên. Ngộ không lắc đầu nói, lão Tôn không biết dùng đao, xin cho mượn thứ khác. Long Vương lại sai lấy ra một cái cào chín răng nặng 3.600 cân. Ngộ không cầm múa tích một hồi, rồi để xuống cười, nói, nhẹ quá, không vừa tay, xin cho thứ khác. Ngao Quảng không dám nói thêm, liền truyền khiên cây phương thiên hỏa kích nặng tới 7.200 cân. Ngộ không lấy múa sơ vài hiệp, rồi cắm ngay giữa sân chầu mà nói, còn nhẹ lắm chưa dùng được. Ngao Quảng thất kinh nói, trong cung tôi chỉ có cây kích đó là nặng nhất, xin thượng tiên dùng tạm. Ngộ không nói, nơi Long Vương có nhiều bửu bối, tiếng đồn khắp bốn phương. Vậy quý vương cho người khiêng ra, dù đắt giá mấy, tôi cũng xin trả. Long Vương nói, ta thực sự không có vũ khí nào nặng hơn nữa. Ngộ không nghe vậy thì nổi nóng, nói, ta không tin. Nếu hôm nay ngươi không giao vũ khí cho ta sẽ không đi đâu hết. Ngao Quảng khó xử đi vào trong, Long bà và Long nữ bước tới tâu rằng, bệ hạ, sao người không đưa hắn đi xem cây Định Hải thần châm trấn nơi đáy biển? Long bà chưa nói xong, Ngao Quảng đã vội vàng lắc đầu, nói, đó là bảo vật trấn hải, làm sao ta cho hắn được? Long bà thưa, bệ hạ nghĩ xem, cây Định Hải thần châm này nặng 1.3.500 cân, con khỉ ấy làm sao có thể cầm được? Ngao Quảng gật đầu nói phải. Ngao Quảng nghe lời, ra thuật lại với Tôn Ngộ không rằng, khi xưa vua Đại Vũ trị thủy, dùng một khối sắt thần để đo nông sâu để lại dưới đáy biển, nhưng nặng quá không mang ra đây nổi, xin mời thượng tiên đến đó xem. Ngộ không bật dậy đắc ý nói, ở chỗ nào, ngài dẫn tôi đi xem. Ngao Quảng liền dẫn Ngộ không đi. Ngao Quảng đưa Ngộ không đến chỗ kho ở giữa biển, đã thấy hào quang chói lọi. Ngao Quảng chỉ tay nói, chỗ có ánh hào quang kia kìa. Ngộ không bước đến nhìn kỹ là cây cột sắt lớn cả ôm, dài hơn 2 trượng. Ngộ không nhìn trụ sắt nói, cây này lớn và dài quá, phải chia nhỏ và ngắn đi một ít thì tốt. Vừa dứt lời, cột ấy nhỏ lại mấy thước. Ngộ không vừa lạ lùng vừa thích thú nói tiếp, còn phải nhỏ đi một ít mới được. Tức thì bề tròn cây sắt nhỏ theo, coi lại còn dài 1 trượng 2 thước, bề tròn bằng miệng bát mà thôi. Ngộ không hí hửng lắc mấy cái, nhổ lên, thấy toàn bằng sắt, 2 đầu bịch vàng, chính giữa có khắc mấy chữ, như ý kim cô bổng, nặng 1.3.500 cân. Ngộ không dùng phép thần thông múa gậy, rung chuyển cả cung thủy tinh, khiến lão Long Vương sợ run, rồng con hồn bay phách tán, ba, thuồng luồng, tôm, cua, co đầu rụt cổ. Ngộ không càng múa càng hăng, Long Vương sợ hãi hét lớn, thượng tiên dừng lại, thượng tiên dừng lại. Lúc đó Ngộ không mới dừng lại. Ngộ không cầm bảo bối trong tay, đứng giữa thủy tinh cung đối diện với lão Long Vương, cười nói, xin đa tạ lòng tốt của hiền huynh. Long Vương nói, không dám. Ngộ không cầm thiết bản ngồi tại thủy tinh cung mà nói rằng, khi không có thiết bản thì thôi, nay có khí giới cầm tay, mà không có y giáp thì cũng khó coi lắm. Ngài xem ở đây có bộ giáp nào, tìm cho một bộ, tôi xin đa tạ. Long Vương nói, thứ ấy ở đây quả thật không có, mong thượng tiên đi nơi khác tìm. Ngộ không hỏi 5 lần 7 lượt không được bèn tức giận nói, nếu thật không có, thì tôi với ngài thử cây thiết bản này xem sao. Long Vương hoảng hốt, nói, xin thượng tiên chớ động thủ, để tôi hỏi chỗ liệt đệ xem có không, sẽ đem chân ngài. Long Vương nói xong liền truyền lệnh chống trống rung chuông triệu tập 3 vị Long Vương. Giây lát, Nam Hải Long Vương Ngao Khâm, Bắc Hải Long Vương Ngao Thuận, Tây Hải Long Vương Ngao Nhuận đã đến hội đủ cả bên ngoài. Ngao Khâm từ xa hét lớn, đại ca, có việc gì khẩn cấp mà nổi trống rung chuông vậy? Ngao Quảng đáp,
Trong cung có một vị thượng tiên ở núi Hoa Quả Sơn đến xin vũ khí, ta đã đưa cho hắn cây Định Hải thần châm, lại đòi ta giúp y cháp, thực tình nơi Long cung này không có, nên ta mời các đệ đến thương nghị. Nam Hải Long Vương nghe xong bèn nổi giận nói, bất tất phải khách khí, chúng ta điểm binh tướng bắt lấy hắn. Ngao Quảng xua tay nói, chớ nên, hắn có cây thiết bản nặng hơn 1.000 cân, chỉ đụng một cái thì tính mạng khó toàn. Tây Hải Long Vương nghĩ một hồi, bèn bảo mọi người rằng, tôi có một chiều kế, trước cứ đưa cho hắn y cháp, để đuổi hắn đi, sau tâu lên thiên đình xin Ngọc Hoàng trừng trị. Mọi người đều gật đầu khen hay. 4 vị Long Vương lần lượt lấy đồ ra, Nam Hải Long Vương lấy ra một chiếc kim khôi, Tây Hải Long Vương lấy ra một bộ hoàng kim giáp, Bắc Hải Long Vương lấy ra một đôi vân hài cánh sen, mang vào dâng lên Ngộ Không. Ngộ Không nhận y giáp mặc vào, rồi bảo với Long Vương rằng, phiền quá. Nói xong múa kim cô bỗng xông ra khỏi Thủy Tinh Cung. 4 Long Vương căm tức hợp nhau làm biểu dâng lên Ngọc Hoàng, xin vấn tội Ngộ Không, và hỏi rõ căn cội vị thượng tiên ấy. Lại nói, Hầu Vương rẽ nước, về thẳng chỗ cầu sắt trước nhảy lên bờ, thấy 4 con khỉ già dẫn lũ khỉ đứng đợi ở bên cầu. Chợt trông thấy Ngộ Không nhảy ra khỏi làn nước, mình mẩy không một giọt nước, ánh vàng chói lọi. Ngộ Không đắc ý để thiết bản xuống nhảy phóc lên cao ngồi. Bầy khỉ thấy thiết bản xúm nhau ôm lắc nhưng không nhúc nhích. Chúng reo lên, nặng quá, nặng như núi đá mà đại vương cầm nhẹ như vong, thật sức mạnh phi thường, khó có người bị kịp. Ngộ Không đem lai lịch kim cô bỗng nói một lượt, sau đó cầm cây thiết bản trong tay nói, nhỏ lại, nhỏ lại. Thiết bản lập tức nhỏ như cây kim theo. Ngộ Không lại cắm cây kim cô bỗng xuống đất, hô rằng, to ra, to ra, to ra. Tức thì kim cô bỗng lại biến ra to như cái đấu, dài chừng 2 trượng. Lúc ấy Ngộ Không đắc ý, nhảy ra ngoài động, tay chống thiết bản, miệng niệm thần chú, hóa mình ra cao lớn, bảo rằng, cao, cao, cao nữa. Tức thì mình cao muôn trượng, đầu lớn bằng hòn núi Thái Sơn, răng bén như cương, mắt lòa tợ chớp, còn cây thiết bản trên cao tới 33 tầng trời, dưới xuống đến 18 tầng địa ngục. Các loài hổ báo lăng trùng, yêu quái trong núi, cùng yêu vương 72 động thấy hào quang chiếu sáng tìm đến xem. Hết thảy đều khiếp sợ, cúi đầu khâm phục. Ngay buổi ấy, Hầu Vương mở cờ chống trống, gõ mõ khua chiên, bày biện của ngon vật lạ cùng bọn khỉ ăn uống hồi lâu, rồi lại thao diễn như trước. Hầu Vương phong 4 con khỉ già làm kiện tướng, 2 con khỉ già đỏ đích làm nguyên soái họ Mã, họ Lưu, 2 con phượng thẳng lưng làm tướng quân họ Băng, họ Ba. Mọi công việc đóng doanh hạ trại, thưởng phạt đều giao cho tứ kiện tướng trông coi. Còn Hầu Vương được an tâm, ngày ngày đi mây về gió, ngao du 4 biển, chơi khắp nghìn non, trổ tài võ nghệ thần thông, tìm tòi, kết giao với anh hùng hào kiệt. Lúc ấy, hội được 7 anh em là Ngưu Ma Vương, Giao Ma Vương, Bằng Ma Vương, Sư Đà Vương, Chi Hầu Vương và Ngu Nhung Vương, cùng với Mỹ Hầu Vương kết thành huynh đệ. Hàng ngày họ giảng văn luận võ, chén tạc chén thù, câu ca điệu múa sớm đến tối về, vô cùng vui vẻ. Một đêm trăng thanh gió mát, Ngộ Không bày tiệc thết đại các yêu vương, ăn uống suốt đến cánh khuya, tiệc mới tàn. Tiệc tan, yêu vương 6 động giả từ về động, Ngộ Không men nồng say ngủ, nằm ngáy vo vo như sấm dậy. Trong lúc mơ màng, thấy có 2 người cầm một tờ trác văn đi đến, trên trác văn có ghi 3 chữ, Tôn Ngộ Không. Ngộ Không chưa kịp hỏi, 2 người ấy đã dùng dây xích trói chặt lấy cổ, lôi hắn đi. Ngộ Không dần dần tỉnh rượu, ngẩng đầu xem xét, thấy trên thành có tấm biển đề 3 chữ, Ung Minh Giới. Ngộ Không chợt tỉnh ra, hỏi, Ung Minh Giới là chốn chim vương ở, cớ sao lại đưa ta tới đây? 2 quỷ vô thường nói, bởi ngươi tới số, nên ta vâng chỉ đi bắt ngươi. Ngộ Không nghe xong, bèn nói, ta ngoài vòng tam giới, không thuộc ngũ hành, đâu còn thuộc chim vương quản lý nữa. Cớ sao dám hồ đồ đến bắt ta? 2 quỷ vô thường không đáp, một mực lôi kéo Ngộ Không đi. Ngộ Không nổi giận, móc cây kim trong lỗ tai ra, để trên bàn tay, niệm chú hóa ra thiết bản vô cùng lớn, đập 2 con quỷ một cái đều nát thay. Ngộ Không tự cởi dây trói trên cổ, vung gậy đánh vào trong thành. Trên đường gặp quỷ là đánh, khiến Ngưu Đầu Mã Diện sợ khiếp vía, chạy trốn tán loạn. Chúng chạy lên điện xâm la báo với Diêm Vương rằng, có thiên lôi giáng hạ phá đền đài, đập chết quỷ vô thường rồi. Thập điện Diêm Vương đang ngồi thương nghị, nghe tin chẳng lành, liền kéo ra xem, thấy Ngộ Không hung hăng dữ tợn, bèn kêu lớn, xin thượng tiên cho biết tên là gì. Ngộ Không nói, chúng bay biết là thượng tiên sao còn sai bắt ta, ta là thánh trời sinh, tên là Tôn Ngộ Không, ở Hoa Quả Sơn, Thủy Liêm Động đây. Các ngươi quan chức là gì, nói cho mau, kẻo ta đập chết bây giờ. Thập điện Diêm Vương nghiêng mình nói, chúng tôi là 10 minh vương làm vua dưới âm phủ.
Nhất điện Tần Quảng Vương, nhị điện Sở Giang Vương, tam điện Tống Đế Vương, tứ điện Ngũ Quan Vương, ngũ điện Diêm La Vương, lục điện Biện Thành Vương, thất điện Thái Sơn Vương, bát điện Đô Thị Vương, cửu điện Bình Đẳng Vương, thập điện Chuyển Luân Vương. Ngộ Không nói, các ngươi đã lên được ngôi vua, sao lại không hiểu lẽ trời? Lão Tôn đây học đạo tiên, thọ ngang trời đất, vượt khỏi tam giới, thoát khỏi ngũ hành, tại sao các ngươi lại sai người đến bắt? 10 Diêm Vương thưa, xin thượng tiên nguy giận, những người trùng họ, trùng tên trong thiên hạ nhiều lắm, có lẽ bọn quỷ câu hồn bắt lầm người thôi. Ngộ Không nói, hồ đồ, có lẽ nào như thế, các ngươi mau đem sổ sinh tử ra đây cho ta xem. 10 Diêm Vương nghe nói, bèn mời hầu vương lên điện tra xét. Tôn Ngộ Không xách thiết bản lên Xâm La Điện, hối phán quan chân sổ bộ, lật bộ hỏa trùng là loài người, tra không có tên họ, tra phỏ trùng là loài có cánh cũng không, tra mao trùng là loài có lông cũng không có, tra lân trùng là loài có vảy cũng không, tra loài côn trùng là cáo, chấu, bướm, ong cũng không thấy, tra tới loài viên hầu là vượn, khỉ, coi tới số hồn 1350 mới thấy viết tên Tôn Ngộ Không, là con khỉ đá trời sinh ra, thọ 342 tuổi thì hết số. Ngộ Không xem thấy, liền lấy bút chấm mực xóa tên mình rồi nói rằng, ta chẳng cần sống mấy trăm tuổi đó. Rồi bao nhiêu loài khỉ vượn trên sổ cũng dùng bút xóa hết. Xóa rồi quăng bút ném sổ mà nói rằng, từ nay các ngươi đừng nhắc đến tên ta nữa đó. Nói rồi hưu thiết bản xông ra khỏi điện Xum La, trở về dương thế. Thập điện Diêm Vương không dám giữ lại, họp nhau qua cung Túy Vân báo với Địa Tạng Vương Bồ Tát, thương nghị dân biểu cáo với thiên đình. Ngộ Không rời khỏi U Minh giới, hưng phấn đi một mạch, không ngờ chân vấp phải bụi cỏ, giật mình tỉnh dậy, mới biết đó là một giấc mơ. Thấy Ngộ Không đã tỉnh rượu, Tứ Kiện Tướng nói, Đại Vương uống nhiều rượu quá, ngủ suốt một đêm mà vẫn chưa tỉnh. Ngộ Không bèn đem giấc mộng vừa rồi nói lại một lượt, lũ khỉ nghe xong đều vui mừng lạy tạ. Ngộ Không nói xong, Tứ Kiện Tướng đi báo cho Yêu Vương các động biết. Yên Vương 72 động đều đến chúc mừng. Mấy ngày sau anh em kết nghĩa đến chúc mừng, nghe nói đến chuyện xóa tên trong sổ sinh tử thì ai nấy đều mừng rỡ, ngày ngày tụ tập vui chơi thỏa thích.